Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series tư diệu đề con đường giải thoát. Tập 5. Điều gì khiến con người không bao giờ thỏa mãn? Trong tập trước, chúng ta đã đi sâu vào giáo lý ngu uẩn để thấy rằng điều con người thường gọi là cái tôi thực chất là một tiến trình gồm thân và tâm đang vận hành. Khi năm uẩn bị chấp thủ, chúng trở thành nền tảng cho khổ đau. Sau khi đã thấy rằng khổ không nằm ở thế giới bên ngoài, mà phát sinh từ sự chấp thủ vào năm uẩn, Đức Phật tiếp tục đi sâu hơn một bước nữa. Ngài không chỉ dừng lại ở việc chỉ ra khổ nằm ở đâu, mà đặt ra một câu hỏi căn bản hơn. Điều gì khiến con người luôn chấp thủ? Điều gì thúc đẩy ta bám víu vào thân, cảm xúc, suy nghĩ và ý thức, dù biết rằng tất cả đều vô thường? Câu trả lời được Đức Phật trình bày trong diệu đề thứ 2. Nguyên nhân của khổ là ái. Chữ ái trong Phật giáo không nên được hiểu đơn giản là tình yêu hay ham muốn theo nghĩa thông thường. Ái hay tanha là sự khao khát, sự tìm kiếm thỏa mãn, sự hướng tâm ra bên ngoài để nắm giữ những gì mang lại cảm giác dễ chịu và loại bỏ những gì gây khó chịu. Đây là một động lực rất sâu, rất quen thuộc, đến mức con người thường không nhận ra sự hiện diện của nó. Ái vận hành âm thầm trong hầu hết mọi quyết định, mọi phản ứng và mọi lựa chọn của đời sống. Ái luôn gắn liền với cảm thọ. Khi một trải nghiệm dễ chịu xuất hiện, tâm liền khởi lên khuynh hướng muốn giữ lại, muốn kéo dài. Khi một trải nghiệm khó chịu xuất hiện, tâm liền khởi lên khuynh hướng muốn tránh né, muốn chống lại hoặc muốn chấm dứt nó. Ngay cả khi trải nghiệm là trung tính, không dễ chịu cũng không khó chịu, tâm vẫn không ở yên, mà tìm kiếm một đối tượng khác để thỏa mãn. Như vậy, ái không phải là điều thỉnh thoảng mới xuất hiện, mà là một dòng chảy liên tục trong đời sống tâm lý con người. Điều quan trọng mà Đức Phật chỉ ra là ái không chỉ xuất hiện khi ta khổ, mà chính ái tạo ra khổ. Ngay khoảnh khắc khao khát khởi lên, tâm đã rơi vào trạng thái thiếu thốn. Ta cảm thấy mình chưa đủ, chưa trọn vẹn, chưa an ổn. Và dù có đạt được đối tượng mong muốn, sự thỏa mãn ấy cũng không kéo dài. Nó nhanh chóng phai nhất, nhường chỗ cho một khao khát mới. Như vậy, ái hứa hẹn hạnh phúc, nhưng lại vận hành như một vòng lặp không bao giờ hoàn tất. Ái được nuôi dưỡng bởi vô minh, bởi sự không thấy rõ bản chất của các pháp. Khi không thấy rõ rằng mọi trải nghiệm đều vô thường, không thể kiểm soát và không có tự ngã, con người tin rằng chỉ cần có được điều mình muốn, hoặc trở thành điều mình mong muốn, thì khổ sẽ chấm dứt. Nhưng chính niềm tin ấy lại khiến ta tiếp tục bám víu vào những gì không thể mang lại sự an ổn lâu dài. Và từ đó, khổ không những không chấm dứt, mà còn trở nên tinh tế hơn, sâu hơn và khó nhận ra hơn. Đức Phật không lên án ái theo nghĩa đạo đức, cũng không kêu gọi con người đàn áp hay phủ nhận mọi ham muốn. Ngài chỉ ra một mối quan hệ nhân quả rất rõ ràng. Chừng nào còn ái, chừng đó còn khổ. Ái dẫn đến chấp thủ dẫn đến hiện hữu, và từ hiện hữu, toàn bộ tiến trình khổ lại tiếp tục vận hành. Đây không phải là một lý thuyết để tin, mà là một quy luật để quan sát trực tiếp trong chính đời sống của mình. Khi bắt đầu nhìn thấy ái như một tiến trình, thay vì như một phần tự nhiên của cái tôi, ta có cơ hội dừng lại. Ta bắt đầu nhận ra rằng điều mình thực sự tìm kiếm không phải là các đối tượng bên ngoài, mà là cảm giác an ổn và trọn vẹn. Nhưng chính ái, với khuynh hướng nắm giữ và loại trừ, lại là yếu tố phá vỡ sự an ổn ấy. Thấy rõ ái là nguyên nhân của khổ là một bước ngoặt quan trọng, bởi từ đây, con đường giải thoát mới có thể mở ra. Nếu khổ có nguyên nhân, thì khổ không phải là định mệnh. Và nếu ái là nguyên nhân của khổ, thì việc hiểu rõ cơ chế vận hành của ái chính là chìa khóa cho sự chuyển hóa. Trong tập tiếp theo, chúng ta sẽ đi sâu vào 3 hình thức của ái và cách chúng tạo thành một vòng lặp khổ đau liên tục, để thấy rõ hơn vì sao con người dù nỗ lực rất nhiều, vẫn khó tìm được sự an ổn lâu dài trong đời sống. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí tuệ Phật học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh
để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.